Nam mô Bồ Tát Thánh Lương Địa Mẹ của Trần gian của mọi loài Chúng con xin hưởng về chiếm ngưỡng Ngồi sao sân biệt giữa lưng trời Mẹ đã sinh ra bao chủng loại Tạo bao màu nhiệm ở trên đời thương yêu hết mực không kỳ thị ôm lấy muôn loài chẳng sót ai thương hậu bao dung và vững chạy mẹ đang chuyên chờ cả muôn loài hằng xa bồ tát từng xuất hiện từ lòng đất mẹ xanh tươi mẹ còn ôm ấp và chuyển hóa xóa đi thù hận của con người ngày đêm sáng tạo và núi dưỡng làm cho lòng đập nở hoa trời trái tim mở rộng về muôn cõi Ba ngàn thế giới cùng chung vui. Thấy được duyên sinh là tự tình, Giữ gìn bảo hộ không rớt rơi. Không có, không không, không còn mật, Không đồng, không gì không hư lai tình thương của mẹ không biến rời, Đức độ mười phân vẹn cả mười Bốn tấm vô lượng là tình mẹ Đầy như bốn biển chẳng hề vơi Mỗi độ xuân về mang áo mới hoa hồng liễu lục thật xinh tươi hạ đến ngàn cây phố sắc thắm hạt lành trải ngọt khắp nơi nơi rừng thu rực rỡ bay muôn sắc đồng sang hoa tuyết ngập lưng trời chiều xuống hải chiều như sấm động sáng hòa bình minh cảnh tuyệt vời thị hiền nhiệm màu trong vũ trụ bông hoa đẹp nhật hệ mặt trời trí tuệ chiếu mười phương pháp giới tâm tư mở rộng về muôn Ơi. mẹ là tình độ trong hiện tại trong cả tương lai của mọi loài chúng con quay về nương tựa mẹ không còn tìm kiếm không ngược xuôi thấy được trong con luôn có mẹ thấy con trong mẹ cả muôn đời xin nguyện nói gương lành của mẹ sống từng giây phút thật an vui